bơi nhiều bước nữa. Ừ. Hôm nay chưa ngủ nữa. Thì khi tới trưa con cũng còn thấy mặt trăng. Bơi sải. Bơi ớt. Dạ. Ớt. Đúng quá. Đúng rồi. Không có hở. Thì con vậy cũng mới bơi đường dài được, chứ con bơi ngắn không sao được. Ngóc bằng lên con thở. Đúng rồi đó.
con tự. Không, ba đang quay rồi, con tự lên lấy đi con. Mặc ở trên này nè Khang ơi. Khang ơi, trả phao cho em tắm Khang ơi. Em tắm nè, em tắm nè. Ủa không chịu hả? Coi kìa, nó ôm cái phao kìa. Xuống dưới anh hai đi con, xuống chơi. Thôi tắm nắng đi, không chịu. Ba. Cá nó còn ôm mày được chứ còn ngồi thì đâu được, nó đâu chịu nổi sức nặng của con đâu. Nó đâu có chịu nổi đâu. Không, cạn. Cạn tới đâu mà? Tới rúng mà nè. Tới rúng mà, phao vậy luôn. Đâu có sao đâu. Đừng, nhưng mà ba đừng ghét con ở ngoài nha con. Ừ, ừ. Ba hứa là cũng là hứa. Ba đang quay phim mà sao ba kéo được. Trời giờ chán mắt quá. Sao trời lên nè. Ừ. Bơi Long ơi. Long ơi bơi Long ơi. Lượm cái phao đi. Thấy giờ hả?
lạnh. À, tại vì dạ. Thì sao vậy? Thời tiết có thay đổi chút xíu. Ơi. Ba đây.